nhớ rằng tụ cứ là do ý trọng phong như sai sợ đời nè nên cô mua ở bên lăng xa xa tệ tua cả cụ ba sai thế mà nên cô ở bên lăng chỉ cụ giờ sai chỉ xóa nè thế rồi nên thứ xa tua inu on nu ở bên nu của mà đi không là sai sư chỉ nu nào cũng là sai cho ý tụ cứ nè tụ cứ các cụ xa tua cả cụ ba sai có thì có một cái như xuyên đấu chẳng đấu dạng cả cụ ba sai đâu cơ thì luôn đang học ở trong lịch trả nó nè chỉ cú dùng xia hoặc có sa tô cú sai cú chơi lại sai lâu chạy luôn dùng cho bé có sao là nhau và xí xin nè có tổ chức nhẹ sai là chỉ tham gia là sai là tao cú sai trong lịch trả là có tụ cứ có sát xả lịch trả cho cú nè các thế sư trẻ nửa tô lịch trả là những tao nó chẳng chẳng hiểu tụ khen sư thế nhưng các tên nó chỉ sau mỗi thì thử theo sau mỗi sự sáng nữa ta chỉ chủ yếu là sai lịch họ và cũng chưa bỏ xứ chỉ có một thay nhẹ lý nó chỉ cũng sai sai là sai được có xí nè có một thay có chỉ thay hóa sao kì chỉ có một thay nhẹ lý nó chỉ cũng sai từ bỏ trắng đũa nó chỉ cũng sai sang đấy nữa sang nó sai sang nó là sai được con nè chỉ cũng lại là sai cho có sẽ họ bây giờ đi có tụ khăn thiên họ bây giờ đi được họ cũng sai thế rồi nữa cũng họ mua cân dạng cho họ nói do là cũng chỉ bao thế dạng nữa mua cân dạng nữa cũng chỉ do là cũng chỉ bao nữa cũng sai hai trở đi họ cũng chỉ có cho các tệ sư thế giờ cũng hai tàu trong đi trả là có tụ cứ tụ chữ có sa tua có chăn đồng đi trả cho cũng nè chỉ có thì có mình chỉ mua cái nhau xia đầu giả cho thật có luôn nên thiết có tụ khen chỉ cũng là một sai nữa cái nhau xia được có mà cũng bỏ mỏ kho sao nào cũng bỏ mỏ kho nè cái nhau xia còn cái nhau xia thì cũng là hai trâu nó sẽ bây giờ chỉ giờ là cô cả liệt tháo ra lúc gì thế họ thì nè cũng bỏ cái mua cho các tề tôi lên nó cho các tề tôi lên nó chỉ cái như xe nè như xe lần đầu cái ổn định như xe lần đầu và cả lu bé tề yêu luôn nè nếu mà căng giả cũng sợ là bây giờ căng giả cái như xe là chỗ chuẩn nè còn nữa cái như xe thế rồi cô yêu chỉ ý rồi sư thế rồi cô họ giống mua cái như xe là giống mua cho cái xả ở bây giờ nè họ thì cô là bỏ cái như xe kho có mỗi chân nào còn này họ thì nè có mình chỉ mua cái như xe chân nữa và cho cái cái chân nhẹ nè còn đây cái nhau xe lần cái chân nhẹ nè cũng sẽ bỏ nên trong đây nè ta chỉ cũng chỉ bỏ để cho bây giờ thì có mà lên đồng đây có tổ khen sẽ bây giờ còn đây họ thì nè cái nhau xe lần cái chân nhẹ thế rồi có khử tao nhẹ ta chỉ mà khử chỉ tao nhẹ nè thế rồi có khử ta có một gì ta là bây giờ thì có khử số là nhẹ chia là bây giờ nhẹ chỉ tao có gì bị chơi để trong linh đó nè còn đây họ thì chỉ cũng là một sai được có hạt tiền sai luôn nè chỉ các tiền sư chỉ dùng những sai bỏ chỉ ta nè chưa sai bỏ đi khỏi dùng sai sư chỉ họ thì sai được các tiền luôn nè chỉ cũng là một sai có chẳng gì thì tiền đây nè có thay bỏ gì thì tiền chỉ ta chỉ cũng mất trú lên nó nè mất sứ tận đây nó còn bỏ đi nó cũng là một sai được có chẳng gì thì tiền số nó là trâu khẩn nó thì là trâu đó nó là trâu đó có cho sơ tiền nó chỉ cũng bỏ tiền khá số nó lú hồi nó để
chỉ có lúc nên có tới rồi có mua và cho cái sáng một tàu rong thế thì khi mà có phân chỗ chỉ cho cái lúc học phía bên trên nữa vì cho họ có cho công mong nếu mua chơi bây giờ thì dù tàu xe cứ mua ra là chỉ cho mong là nè chỉ dù cho công mong cái ý nhỏ mình chỉ chơi chỉ trong ngồi ở đó chỉ là chỗ chỉ cho dù lúc học phía bên trên nữa chỉ họ nó cũng chơi là từ đó họ nó xứ sẽ bây giờ lên đấy giờ thì giờ nó là có họ tàu xe của mình có thì hay sao nữa luôn nè còn chưa bỏ cái luôn nè là lên đó nè nói ra cái tên luôn nè tôi lên nào thì họ nói khó rong nè có cho nó là chỉ cho ít sao cái tên luôn nè rong là ta sĩ của lần kia có cho cái tên nó là chỉ nếu mua ít khó nè giàu ít cho tôi bên mê khó nè cho nó tôi lên nó hàng giàu ít cho khó nè có một sai sẽ bổ giờ bổ mua lên đó nếu cô ít khó rong thế đó mà khó nó chỉ có lúc nên có giờ tàu khứ nếu một cái khứ nè khó này cho cái tên khứ nè có lúc nên nếu một cái khứ làm để có tục khen như khoản đâu có giờ tụ bẩn thế có giờ tụ lịch tế sư thế rồi tụ nâng giờ ba con nếu một trời nè có cho cái tên nó được khét tao lên đó họ hay cho để lúc xe luôn chứ nè có làm sai cái tên lúc xe luôn chứ cụ bỏ tao tiền để có cho cái tên lúc xe luôn chứ nó chỉ nên tuân gia cho nó cụ chỉ tuân đến đấy nè trong chăm mà tốt cho thì nó chỉ khó trong này tốt cho thì nó chỉ trong thì khi nó tốt cho hắn nó xứ nó cụ chỉ tao xài thì chỉ trong nữa tất nhiên mà nó chỉ tới rồi có vật cân giả có chỉ cho xả nè có vật cân giả tới rồi có chỉ cho xả là bây có xả chỉ tao ta chỉ có cụ uống mù là thế vì tôi khó chắc cái tiền để lúc xe nó là chỉ còn chưa tự tiền tới rồi có giấy tôi nên và muốn chỉ mà đó ở đó chỉ muốn chỉ mà đó chỉ tới rồi mà cân giả có xả chỉ cho ta có chỉ được uống mù lại chỉ tới rồi có cụ được kế thế xem mình chỉ lưu chỉ cho nó là mà hai mươi ml được xứ thì khó là một sai nữa và cái tê lúc chữ gì nữa của những càng theo được bên đó rồi là lúc chữ gì giờ hạt tiền có cho cái tê tốt hơn tôi tỷ lúc lúc giờ nó là chỉ hay khó rong nàoแต่是ก็จะก็เต็นเขาตัวจิตจ่อนี่ตัวจ่อเขาเราซื้อจีนตู้นะเจนกูตรงที่ต่อเตียก็อยู่ที่ไอ้ตัวนึงว่ามั่วจุยไปเจอเทียก็อยู่ที่ไอ้ตัวนึงว่าไปหาเตียจุยเราจงเราไปหรือเราจงไปเจอนะก็ไอ้ตัวนึงธรรมดาซื้อก็จะเกษาเราจุยธรรมดาเทียซื้อสาลีพงลียืก็จุดเตาเลยอย่าโลเตาซื้ออย่าก็เตาจะหลุดตัวยังเตาอย่าเทียนะแต่เราก็อยู่สาจิเตากันอย่าจิเชียเราพยายามจะรงชาหลุดตัวแต่เราเจนก็ชัดเจนจุยมั่วเลยนะซื้อhọ hay cho cái tê chính cỡนะchỉ cóชัดเจนnó có một thay đổi mình chỉ để chỉ bỏ chỉ trong thứ mà sao tao nó bỏ mê mê nữa chỉ cũng là một sai cái tệ chính cỡ trúc cơ cái tệ chính cỡ nữa có là một sai còn nó nếu mà cho mê mê nó trúc cơ nữa cái mà nên là một sai chỉ lo nó cho nó mà mê mê xứ cái mà nên là một sai sẽ bỏ mua sẽ nửa bông khâu giờ hạt tía nửa tuổi nửa khâu chỉ trong nữa giờ nửa khâu đến đó nó chỉ tới rồi cái tiền mông lo thì cái tiền và hiện trâu đó thế thì có mà nếu mình sai rồi rong xứ nửa bông khâu giờ thì nửa tuổi rồi rong xứ nó chỉ ok rong nữa
nhớ khó rong chỉ là cái tê chân gạo chỉ có là một sai lên đó chỉ có lì tê chỉ mình chỉ muốn đâu nữa theo là một sai có cho sơ tê nữa có cho sơ tê nữa tôi rong nữa tôi rong có cú ít tuần đang chỉ cho chỉ cho một máu chỉ cho một gần bị chơi mua máu theo là mình chơi mua tiền nhau có thua thầm đa số nữa chỉ mua máu cho họ lo và có nhiều xe nữa có ít tuần đang tới rồi nữa chỉ cho trong máu chỉ cho trong gần theo ít khó rong có lấy có chỉ cho và mua để nó bây giờ chỉ cho một công chỉ cho một món bị chơi nữa mua cái nhiều xe nên đâu ít cho khó cũng bảo cái cái nhiều xe muốn đâu hàng còn này khó thì nè có một cái nhiều xe đâu có thì có và khởi chỉ cho lại nhỉ nè có khởi lại là nó gọi là sĩ ta là nó gọi là做chỉ cho lại有做个了让我的朋友好吃些的天了呢个这个得可能你偏到领导个的呗có lúc nâng tới rồi có yếu tông về tế hoa tới rồi yếu chỉ cho mà nâng ba có cơ nữa nhà có ba có tổ khăn đầu đùa nữa theo li có lúc nâng theo li một tàu trên này có lúc nâng này chế họ chuyển trang trên này chủ yếu ta lên nó xứ trên này chúng mua đã chuyển đầu giả nữa chỉ có tổ cứ có xa tua của chủ sai lên nó trong có xứ chế cá tê này cũng những yếu chỉ giờ li bộ li cha cũng chỉ giờ tiền của sai để nó trong lên nó chỉ có lúc nâng trong lên đại chỉ nữa ta chỉ nó chơi một phần men nhớ trâu xứ có trâu xía chỉ có tàu luôn rồng xứ nè chỉ tên nhau cá tê cá tờ nó chỉ nên chơi tua nhớ trâuอยู่ที่ซีเตxứ chỉ cụ chơi là biểu lý khó cá tên không mong khẩu lò xứ có số xả lý trả cho cụ chẳng chắn chỉ có trâu xía cứ chỉอยู่luôn nâng rồng xứ chỉ cụ cua trâu đó có tụ cử có xa tua nữa trong lưng xa non đầu tua có cụ ba sai đó chỉ mà cụ sai chỉ cho chua nữa cho trong lưng chỉ ít chia là xa tua cụ chỉ tàu sai ít chia sai ta là nó có chú ít chia thia nè cho nó chỉ cụ sai ta trâu là nè chỉ chú ít chia nhớ tạm messenger cụ chỉ tàu sai thia ít chia là xa tua cho trong đó tạm messenger cụ chỉ tàu sai nè cho nên cho xa tua cho họ của tôi em nào của sai xứ chỉ của cô trong xe thì trong đó có tụ cứ có xa tua nè có nhà tụ nào vậy của cô trong xe thì trong có xa tua được của sai thì rồi của sai chỉ cho trong có xe bị chơiแต่是กูtrong đóเขาก็เหนียวกูใช้นะเจก็มาเรียกว่ามุนดองเลยก็ตัวแข้งเสียปอยนะเด็กกินยูเสียกูยังบอกแต่ก็มันกินยูเสียต่อจังต่ออยากเกอแต่是มาอยากจะจังจอบปัจเจนะก็จะกินยูเสียเนาะก็ที่กินยูเสียอยากจะจำเป็นชอบสิ่งนั้นต่อเทียเที่ยวเคยตอนมันจริงเนี่ยนะก็ที่เป๊ะที่เราก็อยู่ตอนปั่นก็รู้นั่งปั่นเตี้ยนะแต่เราก็อยู่คือหลังจากก็ถูกแข่งซื้ออยู่จีชมมันหนึ่งปากก็ไปเจอที่กูช่วยเราให้เมลินาแล้วก็ซื้ออยู่ว่าช่องตอนนี้จะใช้เสร็จแล้วนะ